Xin chào mọi người đã quay trở lại với kênh Phương Em Về. Năm qua tình hình tài chính, sức khỏe, tình yêu, sự nghiệp của các bạn đều khỏe không nhỉ? Năm qua có thực sự là một năm đáng nhớ với tất cả các mục tiêu của các bạn đề ra đều được hoàn thành. Riêng mình được ngồi đây chia sẻ với mọi người đã là một hạnh phúc rồi. Có một quyển sách mà mình rất là yêu thích của tác giả Hi Minh là Bước chậm lại giữa thế gian vội vã. Thì qua lời văn rất nhẹ nhàng và sâu sắc đã khiến mình nghĩ là có khi nào mình đang phải cuốn theo lốc xoáy của guồng quay cuộc sống, như là buổi sáng mình thức dậy sát giờ gần đi làm, ăn vội chiếc bánh sandwich, lái xe đến chỗ đi làm với dòng người kẹt xe ở trên đường. Văn phòng thì tới văn phòng là mình lại bị xoáy vào cái vòng xoáy của công việc. Cuối ngày thì mệt mỏi rã rời, tiếp tục kẹt xe. Về đến nhà thì lết xác vào trong nhà, quăng mình vào trên chiếc sofa, ngồi lướt Facebook đến tới 11 giờ và oh my god, đi ngủ thôi, ngày mai lại là chuỗi ngày như vậy. Lặp đi lặp lại thì mình đã suy nghĩ là có khi nào mình nên sống chậm lại để dành thời gian cho bản thân, làm những gì mà mình thích, để sống một cuộc sống là live the life you will remember. Đây là lời bài hát The Night của Avicii mà mình rất là thích. Thì mình biết có rất nhiều bạn đã lên kế hoạch mục tiêu cho năm mới một cách rất là chi tiết và hoàn hảo. Thì nếu được thì cả nhà hãy cùng chia sẻ ở comment bên dưới nhé. Năm nay thì mình cũng cũng học đòi lên kế hoạch này nọ kia, thì cũng ham vui vậy đó, nên cũng muốn chia sẻ cho cả nhà. Vì mình muốn là sau một năm thì mình sẽ bắt đầu là review lại xem những cái kế hoạch nào mình đã đạt được, những kế hoạch nào là mình cần phải tiếp tục hoàn thành, hay có những cái điểm nào mà mình cần khắc phục để cho bản thân trở nên là tốt hơn. Kế hoạch năm nay của mình sẽ chia ra làm 3 mảng chính. Thứ nhất đó là develop myself, thứ hai đó là stay healthy and be happy, và thứ ba đó là chính là build relationship. Thì ở mỗi mảng mình sẽ chia ra làm các mục. Thứ nhất đó là Think Big thì chứa 3 mảng lớn ở trên. Tiếp theo đó chính là Small Action, tức là những cái việc cần làm để đạt được cái phần Think Big. Và tiếp theo đó chính là Move Quick ở đây thì mình sẽ đặt là cái thời gian ấn định mình sẽ hoàn thành cái mục tiêu đó. Và cuối cùng chính là Result ở đây là mình sẽ sau một năm mình sẽ review lại là cái mục tiêu đó mình đã đạt được, hay là nếu chưa đạt được thì mình cần phải có thời gian nào để hoàn thành. Cái mục tiêu đầu tiên mà mình set trong năm nay đó chính là develop myself. Chắc chắn cả nhà sẽ thắc mắc là tại vì sao là mình luôn ghi cái New Year Solution của mình lại bằng tiếng Anh, không phải là sử dụng tiếng Việt. Thực ra mình phải thú nhận với cả nhà là mình muốn cải thiện vốn tiếng Anh, và học tiếng Anh chính là mục tiêu lớn nhất của mình trong năm nay. Mình đã dành cả thanh xuân để học tiếng Anh luôn ấy. Và có những lúc mà mình nhớ là mình ghi cái từ vựng ra trên cái sticker, sau đó dán khắp mọi nơi, những nơi mà mình có thể là thấy được. Thì khi mà nó không có hiệu quả nữa, mình lại đi tìm đến những cái trung tâm, sau đó là do cái công việc hay cái này cái kia thì mình lại bỏ ngang. Thì đôi khi mình cầm những cuốn sách toàn chữ tiếng Anh lên á, thì mình đọc mới có 5 phút thì mình lại lăn ra ngủ. Đến giờ thì mình mới phát hiện ra rằng á, là không phải mình bị hỏng kiến thức tiếng Anh, mà do mình ngại nói, và nói chính là cái rào cản lớn nhất của mình. Có một cái cuốn sách của tác giả Hi Minh đó là Yêu những điều không hoàn hảo. Thì đôi khi chúng ta nên chấp nhận sự không hoàn hảo thì cái cuộc sống nó sẽ thú vị hơn. Nên nếu yêu lấy nó, chắn chúng ta sẽ có những cái dũng khí để vượt qua được những thất bại và kiên trì để bước tiếp. Nên là năm nay mình sẽ thay đổi phương thức bằng cách là học giao tiếp thay vì mình học ngữ pháp. Mình sẽ thực hành nhiều hơn, tự tin bước ra khỏi cái vùng an toàn của bản thân, giao tiếp. Và mình nghĩ là khi mà mình nói nhiều thì cái vốn từ nó sẽ được tăng lên theo cái
những cái gì mà mình đã thực hành ở trước đó. Nếu mà cả nhà có những cái kênh mà học tiếng Anh online giao tiếp nào chất lượng thì hãy giới thiệu mình với nhé. Tiếp theo nằm trong cái phần đi tới lớp Marcel thì mình sẽ học một cái kỹ năng mới. Thì mình đã làm việc ở một cái công ty gần 10 năm và cái sự lặp đi lặp lại trong cái công việc đôi khi mình cảm thấy là mình hơi bị nó hơi bị dừng chân lại một chút xíu. Nên năm nay mình sẽ quyết định học thêm một cái kỹ năng để phát triển bản thân, ví dụ như là nói chuyện trước đám đông hay là một cái khóa học đàm phán. Mình đang làm việc ở trên cái mảng cung ứng nên chắc chắn mình sẽ cố gắng để sắp xếp một cái thời gian thật là phù hợp để học thêm, trau dồi thêm những cái kỹ năng mềm cũng như là những cái kỹ năng chuyên môn. Thì có thể là năm nay sẽ có những cái hơi khó, tại vì mình vừa edit video vừa làm việc ở công ty nhưng mà lại vừa đăng ký một khóa học nào đó. Tuy nhiên thì mình nghĩ là việc gì cũng có thể làm được, cho nên là mình sẽ quyết tâm để cân đối mọi thứ sao cho nó thật là ok nhất. Mình rất là thích đọc sách nên là cái chuyên mục là đọc sách để phát triển tư duy và tâm hồn thì chắc chắn không thể thiếu trong cái mục tiêu của năm nay. Thì khi đọc một cuốn sách hay thì mình luôn cảm thấy là mình đã học được thêm những cái kiến thức mới, mở ra cho mình những cái con đường mới và mình có cái suy nghĩ của mình nó sẽ cũng được là phát triển thêm một chút. Đôi khi là mình không có thời gian để đi ra ngoài nên là việc tìm hiểu qua một cái cuốn sách thì thế giới nó sẽ được mở ra một chút xíu nữa. Năm nay thì mình quyết định sẽ đọc những cuốn sách như là Tấm lòng cao cả, rồi Ông già và biển cả, Từ bỏ quyết cuộc hoàn hảo, Đàn ông sao hỏa, Đàn bà sao kim. Và chú thích một cái là cái cuốn sách mà Đàn ông sao hỏa, Đàn bà sao kim là cuốn sách mà mình năm rồi mình vẫn mới đọc có một nửa thôi nên năm nay mình sẽ tiếp tục để hoàn thành cái cuốn sách này, chứ không là 2 năm mà chưa hoàn thành là không vui nha. Cách nào nữa ta? Hơi thở hóa tinh không nè. Mỗi tháng một cuốn sách chắc là sẽ kịp đọc ít rồi nhưng mà cũng có chất lượng. Là một cuốn sách thì mình thường sẽ đọc tới khoảng 1 đến 2 lần, tại vì đôi khi đọc một lần thì mình không có cảm nhận hết được cái lời văn ở trong cái cuốn sách nên mình sẽ đọc thêm một lần nữa để nó thấm hơn một lần nữa. Và những cuốn sách mà mình yêu thích thì mình thường đọc lại tới 2 tới 3 lần, rồi đôi khi đọc tới 5 lần mà mình vẫn còn thấy là mình vẫn chưa hiểu hết. Và phần cuối cùng trong cái Develop Myself chính là mình hy vọng mình có đủ thời gian để mình thiết kế một cái CV thật là ấn tượng, là một cái dấu ấn riêng của mình. Rồi sau khi hoàn thành CV thì được một vài nơi để đi phỏng vấn xem ngoài kia người ta vận hành như thế nào. Lần mà được đi phỏng vấn thì mình nghĩ là mình sẽ cũng học thêm được những kiến thức mới ở bên ngoài, thì đâu ai biết trước được điều gì. Cứ làm cái điều bản thân mà mình cảm thấy đúng, nó không có sai với cái nguyên tắc của bản thân là được, phải không cả nhà? Tiếp theo là chính là cái stay healthy và be happy. Thì trong cái phần này mình sẽ chia ra làm 2 cái mục nhỏ, đó chính là cái stay healthy. Ở stay healthy mình lại chia ra làm 3 cái mục tiêu nhỏ nữa. Về cái điều đầu tiên mà mình muốn nói đến chính là tập thể dục. Thì là một cái dân văn phòng chính hiệu nên việc mà dành thời gian là 8 tiếng một ngày là điều mà khá quen thuộc và không thể tránh khỏi. Thì năm nay mình muốn là duy trì một cái sức khỏe thật là tốt để bằng cách là tập thể dục. Mình quyết định là set tối thiểu là 30 phút một ngày và 5 ngày trong một tuần để tập cái bộ môn là yoga. Thì yoga sẽ giúp mình là giãn cơ nè, giảm đau vai gáy nè, rồi còn giữ được một cái tinh thần là thật là tốt. Mình cảm giác mà mỗi khi mà tập thể dục xong thì thật là thoải mái và tràn đầy năng lượng. Nên cả nhà nhớ giữ gìn sức khỏe nhé. Dành một ít thời gian để chơi một bộ môn thể thao nào đó. Mình muốn tập thêm cái bộ môn Pilates nữa, nhưng mà do mình chưa có tìm được cái điều nào gần nhà
và mình cũng chưa sắp xếp được một cái thời gian hợp lý, nên mình quyết định là mình chỉ tập yoga năm nay, còn Pilates có thể là những năm sau, hoặc là trong năm nay nếu như mà có nối được thời gian thì mình sẽ tiếp cái bộ môn này nhé. Ưu tiên đó là ngủ trước 22 giờ. Thì phải thú thật với cả nhà rằng á, là mình đã có một thanh xuân vật vã khi phải chiến đấu với các em mụn như là mụn mũ này, mụn cám này, mụn đầu đen này, mụn nào thì mình cũng đã cân qua, và mình tốn rất là nhiều thời gian và công sức cũng như là tiền bạc vào trong cái skincare rồi các cái buổi trị liệu. Có thời gian thì mình sẽ làm một cái video để giới thiệu về cách mình đã chiến đấu với các em mụn như thế nào nhé. Và trong cái cuộc chiến đó thì mình thấy là cái yếu tố quan trọng nhất chính là phải ngủ đủ giấc và ngủ sớm. Cả nhà cũng đã biết thời gian để gan, thận, dạ dày các bạn nghỉ ngơi là vào ban đêm, và việc các bạn ngủ giấc trước 22 giờ sẽ giúp cho cái việc chuyển hóa rồi giải độc được hoạt động tốt nhất. Lợi ích của việc ngủ sớm là sẽ khi mà mình thức dậy vào sáng hôm sau thì mình sẽ có được một cái tinh thần thật là tốt và luôn tràn đầy năng lượng cho các cái hoạt động của ngày hôm sau. Có những đêm á, mà mình ngủ thức khuya để mà cày phim nè, rồi để edit video nè, rồi để làm một cái dự án trong cái công việc, thì sáng hôm sau mà khi mình thức dậy là mình có cảm giác là muốn đạp được cả thế giới luôn ấy. Ôi, cái cảm giác đó thật là kinh khủng, người lúc nào cũng nóng nảy, khó chịu, cáu bẩn nữa. Nên mình rút kinh nghiệm là mình sẽ ngủ sớm, và ngủ sớm còn làm cho mình đỡ cái rụng tóc nữa nha cả nhà. Mình đã duy trì được cái mục tiêu này trong vòng 5 năm rồi nhé. Cái phần thứ 3 trong cái stay healthy của mình chính là mình sẽ tăng cường ăn rau xanh, uống protein từ thực vật nè, và hạn chế là ăn đạm. Là một cái tín đồ mê thịt, nhưng mà mình nghĩ là đến lúc mình phải giảm bớt lại cái lượng đạm nạp vào trong người, rồi thay vào đó thì mình sẽ tăng cường cái rau xanh, tăng cường những cái trái cây tốt cho cơ thể. Trong cái phần Be Happy thì mình chia ra rất là nhiều cái resolution ở trong đó. Thứ nhất là mình sẽ ưu tiên chính là mình sẽ cười nhiều hơn, hoạt động nhiều hơn và lắng nghe nhiều hơn. Mình đọc qua rất nhiều cái cuốn sách và đúc kết được rằng á, là đôi khi những người giỏi nói chuyện chính là những người biết lắng nghe đúng cách. Cuộc sống thì đôi khi có những lúc nó sẽ diễn ra không đúng theo những gì mà mình đã mong muốn. Nếu như mà mình biết đứng dậy tại ngay cái điểm vấp ngã đó thì cũng được xem là một cái loại thành công. Cái phần tiếp theo trong cái Be Happy thì mình sẽ cố gắng học cái cách đó là bỏ ngoài tai những gì mà thực sự không cần thiết và tập trung nhiều hơn vào những điều tích cực trong cuộc sống, tại vì mình nghĩ là cuộc sống còn có những điều ý nghĩa hơn nữa. Trước đây thì mình đặt nặng vấn đề về công việc rất là nhiều, và mình có nhiều đêm là mình suy nghĩ thức trắng cả một đêm á. Hôm đó mình lỡ lời với đồng nghiệp thì họ có nghĩ gì sau lưng của mình hay không, hay là trong cái cuộc họp mình đã tranh chấp rất là nảy lửa với các đồng nghiệp, với cấp trên để tiến đến một cái vấn đề chung, và mình lỡ là gây tranh chấp hay là mâu thuẫn không đáng có, hoặc là ngày mai mình lên lại công ty thì mình lo lắng không biết có nhận được cái email nào khiển trách từ sếp vì hôm qua mình lỡ làm sai một cái vấn đề hoặc là một cái dự án nào đó. Nhưng mà khi một năm mình nhìn lại thì suy nghĩ cái vấn đề đó thực ra nó cũng không quá là quan trọng để mình phải suy nghĩ nhiều như vậy. Công việc thực ra theo mình là cũng chỉ là một phần giúp cuộc sống là có thêm ý nghĩa, hạnh phúc đầy đủ hơn, nhưng không phải là tất cả. Và càng lớn thì mình càng nhận ra rằng có những thứ quan trọng hơn mình phải để tâm, như là duy trì một cái sức khỏe thật là khỏe mạnh, rồi hỏi thăm sức khỏe của bố mẹ nhiều hơn, rồi hình thành những cái thói quen tốt, hay là quan tâm đến những người mình thân yêu, quan tâm đến mọi người xung quanh nhiều hơn. Đó chính là những cái điều mà mình nghĩ là năm nay mình nên thật sự là tập trung vào nhiều hơn.
mình sẽ học cách đó là yêu bản thân nhiều hơn một chút. Thì có một cái câu nói mình rất là thích trong cái cuốn truyện Little Prince á, chính là việc đánh giá bản thân còn khó hơn nhiều so với đánh giá người khác. Thì nếu như bạn thành công trong việc đánh giá bản thân một cách đúng đắn thì bạn là một người có trí tuệ thực sự. Thì mình nghĩ thì đã đến lúc thì mình nên tập trung suy nghĩ là mình muốn gì thay vì những cái người xung quanh họ muốn gì. Hãy cảm nhận bằng cả trái tim về những gì mình muốn và bắt đầu làm. Mình nghĩ thì đôi khi á, vạn sự nó sẽ khởi đầu nan, nhưng mà gian nan thì đừng bắt đầu nản nha. Không có bắt đầu thì chắc chắn nó sẽ không có cái kết quả. Yêu bản thân thì có những điều nhỏ nhặt cũng sẽ làm cho mình cảm thấy hạnh phúc hơn, như là tặng cho bản thân một cái chuyến du lịch nhỏ nhỏ thôi, hoặc là ngay cả tặng cho mình một cái ly kem nhỏ sau những cái chuỗi ngày mà ăn kiêng chẳng hạn, hay là tặng cho bản thân một cái bộ quần áo mới sau những thời gian mà cày cuốc rất là vất vả. Những cái điều đó đôi khi lại khiến cho mình là cảm thấy hạnh phúc hơn, phải không cả nhà? Một cái phần tiếp theo trong cái phần Be Happy là mình sẽ học cách đó là cảm ơn nhiều hơn. Nhưng mà thực ra được sinh ra từ bố mẹ với một cái cơ thể lành lặn đầy đủ tứ chi cũng là một cái hạnh phúc to lớn rồi, và cũng là may mắn rất nhiều. Bước thức dậy và bước xuống giường, được hít thở một cái bầu không khí trong lành, được sống trong một cái xã hội hòa bình thì quả là một cái niềm vui và một cái may mắn rất là to lớn. Và hạnh phúc thì đôi khi đến từ những cái điều nhỏ nhặt nhất, nó sẽ làm cho mình cảm thấy là bớt áp lực hơn giữa một cái xã hội xoay chuyển không ngừng, và nó còn tạo ra cho mình được cái nhiều động lực hơn để một cái phần mà mình rất là hào hứng khi mình nói đến trong cái phần Be Happy này á, chính là Relax and Chill. Trong mình có một cái phương châm á, chính là làm hết sức và chơi hết mình. Thì đã làm á, thì phải có nghỉ ngơi cả nhà nhỉ. Mình sẽ dành thời gian để du lịch trải nghiệm một cái vùng đất mới nè, được thưởng thức cái ẩm thực nè, là một cái tín đồ mê ẩm thực, nên khi tới một cái nơi nào đó chắc chắn là mình phải ăn những cái món ngon của đất nước đó, những cái món truyền thống của đất nước đó thì mới thỏa mãn được cái dạ dày của mình ấy. Nói về cái kế hoạch gần của năm nay á, thì mình tiết lộ một chút xíu cho cả nhà là mình sẽ đi du lịch Malaysia với gia đình mình. Đặc biệt là mình sẽ tham dự cái concert của anh Ed Sheeran. Trời ơi, nói tới là mình cảm giác rất là hào hứng luôn ấy. Anh chàng này thật sự là tài năng, với cái giọng hát là chạm tới trái tim của hàng triệu fan luôn. Mình đã nghe rất là nhiều bài của ảnh và mình rất là háo hức chờ đợi cái chuyến đi này, nên là sau chuyến đi mình sẽ làm một cái vlog review cho cả nhà nhé. Tiếp tục trong cái phần này, chính mình cũng có lên kế hoạch đi du lịch ở những cái nơi khác. Trước khi mà mình đi đâu là mình phải hỏi ý kiến của bác Lý. Bác ấy mà khỏe rồi bác ấy mà gật đầu thì mình mới được đi, còn bác ấy mà lắc đầu một phát thì thôi, ở nhà luôn cho nó lành. Và phần cuối cùng trong cái phần Be Happy là mình sẽ cố gắng để chơi một cái nhạc cụ nào đó. Đây, mình được tặng cái cây đàn này 4 năm trước. Ôi trời ơi, nó đóng bụi luôn rồi. Đóng bụi nguyên cái này luôn cả nhà ơi. Nên năm nay mình sẽ cố gắng để học cái đàn ukulele này. Ôi thì chắc chắn phải quyết tâm mới được, chứ không thôi nó đàn nó đổ mất luôn cả nhà ơi. Thì ở phần này mình có một cái câu nói làm châm ngôn luôn ấy, của Carrie Bradshaw. Không biết mình có đọc đúng tên nữa hay không. Chính là điều sung sướng nhất, thách thức nhất và quan trọng nhất trong một mối quan hệ là khi được là chính mình. Thì đôi khi mình nghĩ thì trước đây là mình luôn chạy theo những cái mối quan hệ mà không được đáp lại theo cái cách mà mình đã cho đi, nên bây giờ mình sẽ chuyển hướng ngược lại, tức là mình sẽ tập trung nhiều hơn và đối xử tốt hơn với những người luôn tốt và tôn trọng mình.
rồi mình sẽ học cách đó là cảm thông và yêu thương, trao đi nhiều hơn đối với những người xung quanh. Năm nay thì mình sẽ cố gắng là dành nhiều thời gian hơn với ba mẹ, như là gọi điện hỏi thăm sức khỏe ông bà nhiều hơn. Mình có một cái may mắn đó là mặc dù làm công ty là rất là xa nhà, nên là trên đường về khi mà mình lái xe là mình thường hay gọi điện để tâm sự với mẹ hoặc ba. Thì mình đã học hỏi rất nhiều qua cái cuốn sách là Đừng bao giờ đi ăn một mình của tác giả Ken Ferrazzi. Bởi cái quyền năng nếu như mà xây dựng được mối quan hệ đúng người, đúng tình huống và ứng dụng phù hợp thì nó sẽ giúp ích trên con đường thành công. Và hiện tại thì mình đã đọc cái cuốn sách này được 3 lần rồi. Mỗi lần đọc thì mình đều học thêm được một cái gì rất là mới từ cái cuốn sách này. Nó cũng rất là giúp ích trong cái xây dựng mối quan hệ của mình với những người xung quanh. Là một cái tín đồ fan của cái truyện và bộ phim Little Prince thì có khúc mà cái chú cáo nói với cái hoàng tử bé rằng là, để mình nhớ câu gì nữa, cái câu nói đó chính là và bây giờ là bí mật của tôi, một cái bí mật rất là đơn giản là chỉ trái tim thì người ta mới có thể nhìn thấy đúng, điều gì là bản chất thì không thể nhìn bằng mắt. Mình luôn tâm niệm là trong một mối quan hệ thì hãy luôn là chính mình, thì dùng con tim để cảm nhận, và cái gì là xuất phát thực sự từ cái tấm chân tình từ trái tim thì nó sẽ là bền lâu hơn. Trên đây là kế hoạch xây dựng một cái New Year Solution của mình. Hy vọng có thể giúp ích cho cả nhà một phần nào đó để tham khảo. Theo mình đánh giá là cũng khá là đơn giản, nhưng mà nhiều năm mình set up cái mục tiêu thì mình có một vài cái mình sẽ bị left behind, hoặc là nó sẽ rơi rụng so với kế hoạch ban đầu, hoặc là nó sẽ có một cái điều chỉnh một chút xíu để cho phù hợp với những hoàn cảnh. Theo mình thì đôi khi cuộc sống nó có những cái điều bất ngờ nó sẽ đến, nó sẽ chen ngang, và việc điều chỉnh một chút xíu hoặc là rơi rụng như vậy thì cũng không có gì phải quá áp lực. Mình năm nay thì mình quyết tâm là mình sẽ hoàn thành là 8 trên 10 cái mục tiêu mà mình đã đề ra. Không biết có hoàn thành nổi không, nhưng mà thôi thì cứ kệ đi, cứ quyết tâm là mình sẽ review nó là hàng tháng. Mà mình đọc nhiều sách thì cũng nhiều tác giả khuyên rằng là nên review các kế hoạch là hàng tuần, như vậy nó sẽ đảm bảo được là mình sẽ không bị sót. Nếu có thời gian thì cứ set up hàng tuần, hàng tháng, hàng quý, và năm thì sẽ ngồi lại và review lại xem nó như thế nào. Đến đây cũng hết các cái mục tiêu mà mình chia sẻ cho cả nhà rồi. Chúc cả nhà năm mới thật nhiều bình an, sức khỏe và hạnh phúc nhé. Bye bye cả nhà. Nếu như yêu thích cái vlog này của mình, cả nhà hãy like và subscribe giùm mình với nhé. Bye bye.